Hello hello, bonjour bonjour. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Chichu YouTube channel. Nếu đây là lần đầu tiên bạn theo dõi kênh của mình thì mình là Phương Chichu. Và kênh YouTube này sẽ dành để nói về tất cả những cái gì mà liên quan đến thời trang, một cái sở thích của mình. Và có thể là sẽ có thêm vài cái clip mà loằng ngoằng xung quanh cuộc sống của mình tại châu Âu. Còn video ngày hôm nay chắc sẽ là một cái video mà rất nhiều bạn đón chờ đúng không? Đó chính là em túi Kelly. Mình sẽ nói về em túi Kelly này. Đây là một cái video review. Nếu như mà các bạn có xem cái clip của mình ý, mà mình unbox sợ nóng hổi ngay từ store ấy, tức là mình mua hình như là từ 6 rồi đến chủ nhật là mình on air luôn á, thì chắc các bạn đã nhớ ra cái hình ảnh của em Kelly 28 này đúng không? Còn nếu như bạn chưa xem thì hãy bấm ngay và xem nhé. Sorry mọi người là mình đeo kính tại vì trời khá là nắng, nên là mình đeo kính chứ không phải là không có ý định là coi thường mọi người đâu. Thì đây là cái túi K28. Thì mình cao 1m65 mọi người nhá. Và mình khoảng tầm độ 51-52 kg. Thì mình đeo cái túi này mình cảm thấy rất là vừa. Về cái màu sắc của nó thì mình đã có chia sẻ rồi và có quay khá là chi tiết trong cái clip unbox của mình rồi. Và ngày hôm nay đã là khoảng gần 2 tháng sau khi mà sử dụng em túi Kelly này ấy, thì mình mới quyết định làm cái video review này cho các bạn. Bởi vì là thực ra là phải có cái thời gian sử dụng thì mới review được đúng không? Điều đầu tiên các bạn ạ, cứ tưởng là da Epson là một cái da kiểu như là rất là bền bỉ, nhưng mà không mọi người ạ. Rất tiếc là phải quay kỹ cho các mọi người thấy có một cái vết xước nho nhỏ ở đây rồi. Không biết có thấy không? Đây, một vết xước bé xíu đã xuất hiện ở đây. Và khi mà mình phát hiện ra cái vết xước này mình đã rất là buồn. Nhưng mà sau đó thì cũng có chia sẻ với mấy người bạn của mình ấy, thì các bạn đều nói là ôi trời chị ơi, hãy coi như đó là một kỷ niệm đi. Ok, kỷ niệm một vết xước. Khi mà mình bắt đầu sử dụng ấy thì mình vẫn quyết định giữ nguyên cái blister này. Bởi vì là đối với một người mà không được cẩn thận như mình ấy, thì thôi cứ giữ blister cho nó chắc, để nó cũng chống xước được nhiều. Thì mình chỉ có tháo mỗi cái blister ở cái khóa này thôi. Thì điều đầu tiên cảm nhận của mình khi mà mình xài cái túi Kelly này ấy, thì mình thấy rằng là nó không như trong tivi. Cũng không phải là quá tiện dụng. Mà các bạn nhớ theo dõi hết cái video này nhé. Bởi vì mình sẽ chia sẻ với các bạn cái kinh nghiệm của mình khi mà mình dinh được cái em túi Kelly từ store Hermes nhé mọi người. Quay trở lại về em túi Kelly 28 này thì thưa với các bạn rằng là nó khá là mở ra mở vào khá là khó khăn. Đối với một người mà cái gì cũng phải nhanh như mình thì lúc đầu là mình nói thật với bạn là 3 cái ngày đầu tiên mình xài em túi này mình rất là buồn, mình thất vọng cực. Mà trời ơi trời, túi gì mà đắt tiền, xong rồi chẳng đựng được cái gì, mỗi lần mở ra mở vào mà muốn xỉu luôn. Thì đây đúng là muốn xỉu luôn các bạn ạ. Bởi vì đây các bạn nhìn thấy đây, mỗi lần mà mở ra mở vào ấy rất là khó khăn. phải kiểu như vận nội công để cho nó kín lại ấy. Xong rồi mở ra cái được cái có một cái điều rất là hay ấy, đấy là cái túi này nó rất là sâu mọi người ạ. Cho nên là với một cái người sống ở Paris rất nhiều là ăn trộm ăn cắp móc túi ấy, thì cái túi này được cái là ui, để mà thò tay vào mình mở to hoác rồi mình thò tay vào còn khó khăn nữa là một thằng ăn trộm. Đấy, thì được cái này là cái khá là ok nha. Về cái việc mà đeo túi ấy, thì cái túi này nó có rất là nhiều cách đeo. Sau một cái thời gian mà nghiên cứu cái túi này dùng chán chê mê mỏi bắt đầu mới hiểu ra là nó có lý do của nó các bạn ạ. Bởi vì như thế thì mình sẽ có khá nhiều các cái style sách khác nhau. Thì các bạn có thể dùng mỗi cái đeo như thế này. Đây các bạn có thể đeo như thế này khi mà đóng kín vào như thế này, hoặc là đeo như thế này. Đó. Còn mình ý thì nói thật với các bạn là mình hay đeo kiểu này các bạn ơi. Ăn chắc mặc bền sợ mất đấy mọi người ạ. Thành ra là toàn đeo kiểu như thế này thôi. Thế thật ra là cái em túi này mà các bạn khóa kỹ vào như thế này thì mỗi lần mà mở ra mở vào ấy rất là bất tiện. Cho nên là thường ấy thì mọi người hay để hẳn ra như thế này, mở như này. Vì thực ra là kể cả mở như này thôi mà muốn thò tay vào lấy cũng khó, chứ đừng nói là móc được túi của mình nha. Thì khi các bạn mà kiểu như bóp chặt ở bên này ấy, thì nó thành ra một cái hộp khá là khó luôn. Vì cái em túi này nó khá là cứng ấy, thành ra là rất là khó để có thể thò tay vào lấy được. Thì mình cũng hay đeo như thế này, để hở ra như thế này.
hoặc là đeo như thế này. Khá là tiện luôn các bạn ạ. Ngoài ra thì các bạn có thể làm thêm một cái động tác nữa để cho nó cảm thấy an toàn hơn ấy, thì các bạn có thể để vào như thế này. Đây. Thì đây cũng là cái cách làm cho cái style cái túi của bạn khác đi một chút xíu. Nó trông nó kiểu như là nhìn trông kiểu có vẻ là lạ lạ, thấy hay hay. Đó. Còn ngoài ra ấy, thì mình cũng hay để như thế này luôn này các bạn. Đây. Đây nữa các bạn ạ. Thì đây các bạn cũng có thể làm cho nó thành một cái kiểu như thế này. Trông cũng khá là ok. Mà nó tiện. Đây là cái cách mà tiện nhất mà các bạn có thể thò tay vào. Đó, để các bạn lấy đồ. Thì về túi là như vậy. Thì mình thấy rất là tiện. Vì đấy các bạn thấy rằng là mình là cao 1m65 thì mình đeo cái túi này là khá là vừa luôn. Mà thường thì người châu Á mình sẽ thích cái túi K25. Và mình cũng bắt đầu thích cái túi K25 rồi. Bởi vì cái này công nhận là nó cũng hơi to thật. So với mình vẫn thấy ok bởi vì nó được nhiều thứ. Nghe nói rằng là cái K25 thì được ít thứ lắm. Cho nên là mình cũng khá là happy với cái này, nói thật luôn. Nhưng mà maybe là trong cái thời gian tới thì mong ước là sẽ được sở hữu thêm một cái em K25 nữa thì là tuyệt vời đúng không mọi người? Ở phía bên trong nhá. Ở phía bên trong ấy thì đây mọi người thấy là có một cái túi. Cái này có khóa. Cái này có khóa. Đây cái khóa này thì nó khá là rộng. Và nó có thể để được nhiều thứ ở trong này lắm. Trông vậy thôi chứ cái túi này nó khá là rộng luôn. Đây ở chỗ này ấy, thì các bạn thấy rằng là cái túi nó có một cái miếng hở ra ấy. Miếng hở ra này này. Thì để cho các bạn có thể để được nhiều thứ ở trong này. Phía đối diện ấy thì sẽ có thêm hai cái túi nhỏ nữa. Hai cái túi nhỏ này thì các bạn thấy là nó cũng khá là rộng luôn. Đó. Thì cái túi này mình thấy rằng là về cái việc phối đồ ấy thì nói chung là number one mọi người ạ. Nói thật luôn, riêng cái màu này ấy, mình mặc cái gì cũng được, cái gì cũng được. Nếu như các bạn theo dõi mình ấy thì các bạn cũng thấy rằng là mình khá là màu sắc sặc sỡ. Xong rồi lại còn kiểu như là thỉnh thoảng lên cơn phối đồ cũng hơi kỳ dị một tí. Thì cái em túi này cái màu sắc này của nó ấy, nó kiểu như nó làm trầm lại cái bộ đồ của mình. Và được cái nó rất là tiện, cho nên là đi đâu mình cũng có thể xài em này được. Đi làm cũng được, đi chơi cũng được, đi gì cái gì mình cũng đeo em túi này luôn. Thì lúc đầu nói thật với mọi người rằng là lúc đầu mới mua ấy thì thường bao giờ là của mới mà thì cũng nâng niu trân trọng, còn không dám xách ra ngoài đường vì sợ không biết có ai dòm ngó không. Nhưng mà sau rồi bắt đầu kiểu dần quen đi rồi ấy thì cũng xách nhiều hơn. Tuy nhiên mình có thấy một cái điều mà khá bất tiện với cái túi keo lì này ấy, thì mình thấy nó khá là cứng ấy. Thì mỗi lần mà nói chung là được cái là cái dáng của nó thì nó làm cho cái bộ đồ của mình hay là mix chân mắt các thứ linh tinh rất là ok. Nhưng mà đúng là có cái chuyện là khi mà mình xài nó ấy, vì nó cứng ấy, cho nên là mỗi lần mình cứ đi đập chỗ nọ đập chỗ kia vào đau phết đấy mọi người, không phải đùa đâu. Xong rồi chưa kể là cái việc mà em này là không được quăng quật nha mọi người. Mình cứ tưởng rằng là quăng quật thoải mái. Nhưng mà từ sau khi mà có quả vết xước bé xíu rồi, sau 2 tháng sử dụng nó thề với các bạn là mình rét rồi. Bây giờ đi đâu cũng phải nâng niu em ý cẩn thận, kiểu như là đi đâu có đặt cái bàn nhẹ nhàng đấy. Thì ở bên dưới này nó có hai cái mấy cái nhỏ này này, mấy cái đinh này thì nó để cho nó tạo cho cái độ đứng của cái túi. Và khi mà mình đặt lên thì nó không bị bật. Vì ở dưới này thì mình cũng vẫn để nguyên cái blister của mình, bởi vì là we never know, nên là cứ giữ luôn thôi. Thì mình đã giới thiệu với các bạn cái cách mà mình sử dụng, cách mà mình style cái túi này rồi. Ngoài ra thì hôm nay mình không có đeo thêm những cái charm hôm trước mình có mua ấy, thì mình có thể đeo thêm cái charm vào đây, cũng thay đổi được cái túi của mình hơn ấy, personalize cái túi. Rồi các bạn đeo khăn, nhưng mình thì mình không thích đeo khăn vào túi, mình thích nó phải như thế này, mình thích cái gì nó kiểu giống như kiểu nguyên bản của nó hơn ấy. Nhưng mà ok, nó cũng là một cái cách để các bạn thể kiểu như là thay đổi cái look của cái túi đi ấy. Thì các bạn cũng biết qua về cái lịch sử của chiếc túi này rồi đúng không? Thì chiếc túi này đúng là một cái túi so với cả túi cái Birkin ấy thì nó đối với mình là tiện hơn rất là nhiều. Còn thực sự mà nói thì em túi Kelly này mình rất là happy từ ngày mà Tịnh tậu em ý về đến giờ ấy. Mình cảm giác như là
mình thấy mình mặc đồ gì, mình đeo thêm cái túi này thôi là mình thấy happy rồi. Thấy kiểu cảm giác như là mình mặc cái gì cũng đẹp hơn ấy. Đấy là cảm giác thôi mọi người nhé, không phải thật thế đâu. Còn về cái chuyện kinh nghiệm mà mua một cái em túi Hermes tại store ấy, thì nói thật với các bạn là trong cái thời gian mà mình bắt đầu, trong cái hành trình mà mình đi săn đuổi một em túi Hermes tại store ấy, thì mình đã xem khá nhiều những cái video review, rồi những cái video truyền kinh nghiệm ở trên YouTube, rồi đọc khá nhiều blog, rồi kể cả hỏi thăm những cái bạn bè mình đã từng mua được ấy. Cùng với những cái tháng năm mà làm việc trong ngành thời trang ấy, thì mình rút được ra một cái kinh nghiệm rằng là thì cũng giống như những cái thương hiệu luxury khác, thương hiệu Hermes chỉ muốn đưa những cái sản phẩm của họ đến gần nhất đối với những cái đối tượng khách hàng của họ mà thôi. Vậy thì đối tượng khách hàng của Hermes là ai? Thì nói nôm na và chắc là các bạn cũng tự hiểu rồi. Và qua những cái video clip khác của mình thì mình cũng có nhắc đến rất là nhiều. Đó là đối tượng khách hàng của Hermes thì hầu hết là những cái nhân vật giàu có, thượng lưu mọi người ạ. Giàu có, thượng lưu. Thế nhưng mà cứ tưởng rằng là có tiền mà mua được chiếc túi Hermes thì không phải là như thế. Bởi vì nếu như thế nào được gọi là thượng lưu, thế nào được gọi là giàu có, thì cái định nghĩa giàu có nó khác so với nhiều người suy nghĩ lắm. Có thể ngày xưa chẳng hạn, khi mà mình còn nhỏ thì mình thấy bố mình giàu dã man luôn. Trời ơi, bố mình có nhà này, có xe máy này, có ô tô này, ôi dồi giàu. Đấy, đối với một đứa trẻ như mình thì mình thấy thế là giàu rồi. Thì sau khi này mà mình bắt đầu đi lớn lên thì mình mới thấy là ôi sao ở ngoài kia nhiều người giàu thế. Rồi khi mình bắt đầu đi làm, thì khi mình bắt đầu đi làm thì mình thấy rằng cái lương chết đói của mình ấy, thì mình nhìn thấy cái thằng bạn mình nó làm finance, nó lương nó cao gấp đôi lương mình thấy nó giàu lắm rồi. Đơn giản không mọi người, cái định nghĩa về giàu có đối với mỗi người nó một khác nhau. Thế thì cái định nghĩa giàu có của Hermes là cái gì? Thì cái đó là cái mà các bạn phải hiểu được. Thế thì định nghĩa giàu có của thương hiệu Hermes là gì? Thì nói thật với các bạn rằng là nhanh thôi, là những người có rất nhiều tiền. Mà họ có thể có rất là nhiều nhà cửa, rồi xe cộ, rồi nói chung là cái đẳng cấp sống của họ hoàn toàn là rất là healthy. Và những người mà đối với họ ấy, thì cái việc mà sắm đồ ấy, những đồ mà accessories hay là quần áo hay là phụ kiện túi tiếc ấy, nó không phải là một cái vấn đề mọi người ạ. Thì đấy là một trong những cái định nghĩa có thể hiểu rất là rõ ràng của một cái sự giàu có. Và tất nhiên là những cái câu hỏi này sẽ không bao giờ được đặt ra nếu như mà tất cả mọi người đều là đối tượng khách hàng của Hermes, đúng không? Và có một cái điều rất là thú vị và cũng là một cái điều rất là may mắn đối với những con chiên của thương hiệu Hermes ấy, của túi Hermes ấy, thì thương hiệu Hermes ngoài cái việc mà chỉ bán những cái sản phẩm của họ cho cái đối tượng khách hàng chính của mình ra, thì thương hiệu Hermes lại rất trân trọng những cái con chiên, những cái tín đồ của thương hiệu Hermes mọi người ạ. Bởi vì bản thân Hermes ấy, người ta sử dụng cái chiến lược marketing của họ, đó chính là tạo nên những cái giấc mơ đối với cả giới mộ điệu. Vậy thì những cái giấc mơ đấy phải dành cho ai? Dành cho con người rất là hâm mộ Hermes, những con người hiểu rõ về thương hiệu Hermes, những con người mà ăn nằm ngủ mơ cũng thấy Hermes. Mình nói hơi quá một tí nhưng mà đúng là mình biết chắc chắn là có rất nhiều bạn theo dõi cái video này cũng đều từng có cái cảm giác đấy. Tức là các bạn phải nghiên cứu rất nhiều về Hermes, các bạn có một cái đam mê sở hữu nó. Thực sự mình lúc mà mình thèm muốn một cái chiếc túi Hermes này là mình nói thật các bạn là mình nghĩ đến mỗi ngày luôn ấy. Mình nghĩ không biết bao giờ mình được sở hữu mỗi ngày luôn á. Và tất nhiên những cái con chiên này cũng phải có tiền để effort một cái túi mà cũng trên dưới 200 triệu như thế này nhá. Mua ở store cũng là giá gần tương đương với 200 triệu rồi. Cho nên là cũng không phải là tín đồ nào cũng có thể mua được túi Hermes. Thì mình rút ra một cái kinh nghiệm là như vậy thì nếu như chúng ta không phải là người quá giàu, không phải là đối tượng khách hàng thật sự của Hermes, vậy thì chúng ta là ai? Chúng ta là những cái người mà rất là hâm mộ thương hiệu Hermes. Vậy thôi. Và cũng bắt đầu từ đấy thì mình bắt đầu tìm hiểu rất nhiều về Hermes. Mình bắt đầu tìm hiểu rồi mình đọc rất nhiều rồi. Và cái quan trọng nhất là các bạn phải hiểu là các bạn muốn một cái túi nào của Hermes. Các bạn phải có một cái Hermes Max Dream. Đấy, kiểu vậy. Một cái giấc mơ của bạn là cái gì, các bạn phải draw nó ra rất là chuẩn luôn. Các bạn phải vẽ được ra nó. Thì đó chính là cái vấn đề gọi là preparation, tức là chuẩn bị thôi. Còn khi mà các bạn đã bắt đầu đi mua túi Hermes thì các bạn phải thể hiện ra mình là một cái người mà có khả năng effort về kinh tế để có thể sở hữu được một cái chiếc túi Hermes mọi người nhé. Bởi vì là không ai muốn bán cho bạn một cái túi khi người ta một cái túi Hermes nó hiếm như thế. Thì cái cô bán hàng cô không muốn dành cho bạn offer cho bạn là bạn có mua cái túi này không, xong rồi để đến lúc mà bạn trả lời là không, tôi không có đủ tiền để mua. Vậy thì các bạn phải chứng tỏ cho người ta thấy rằng là
tôi là một cái người khi mà tôi đã đến cái thương hiệu của bạn, đến cái cửa hàng của bạn, là ngoài cái việc mà tôi yêu thích những cái sản phẩm của bạn ra thì tôi phải có khả năng để có thể sở hữu những chiếc túi của bạn. Bởi vì kể cả như mình đã nói rồi, kể cả bạn có là những cái người mà có đam mê, có tín đồ của Hermes đi nữa ấy, thì bạn cũng phải là những cái người mà có thể có khả năng sử dụng túi Hermes mọi người ạ. Ngoài ra ấy, thì khi mà các bạn đến cửa hàng thì cái việc mà có được một cái rendezvous, một cái hẹn ở cái flagship Faubourg Saint-Honoré ấy, thì không có cái cách nào khác ngoài cái việc mà các bạn phải thường xuyên như mình, là mình thường xuyên rất là nhiều, mình cố gắng rất là nhiều, thường xuyên làm cái lấy hẹn, và cuối cùng thì cũng đến một ngày nó sẽ được thôi. Thì ngoài ra thì có những cái cửa hàng Hermes, ở những cái mình đã nghe khá nhiều câu chuyện xung quanh đó, thì những cái cửa hàng Hermes khác ấy mà họ chưa có cái system lấy hẹn ấy, thì các bạn có thể là get in. Bởi vì khi mà các bạn get in ấy, thì các bạn có thể mua tất cả những cái, chuẩn bị mua khá nhiều những cái, ví dụ như là accessorize. Thì mình có một cái lời khuyên cho các bạn rằng là có thể các bạn không thể mua được cái túi Hermes ngay trong cái lần đầu tiên các bạn ra trận đâu. Bởi vì đấy là nếu không thì các bạn may mắn quá thì cái câu chuyện về túi Hermes nó lại không trở thành một cái myth như thế, đúng không? Nhưng mà các bạn như mình ý thì là mình cứ mỗi lần mình cứ đến mình mua một cái món nhỏ này, một cái món nhỏ kia, thì cái mỗi lần mà mình làm như vậy ấy, thì mình đến mua cái món này món kia ấy, thì ngoài cái việc mà làm cho cái profile khách hàng của mình nó dày dặn hơn ấy, thì mỗi một lần mà mình mua một món đồ gì, mình nói chuyện, mình tiếp xúc với cả nhân viên bán hàng Hermes thì mình lại học được thêm một số điều mà có thể là không phải trên báo chí người ta có thể nói, và mình có dần cảm nhận được cái thương hiệu Hermes nó như thế nào và nó ra làm sao. Thì dần dần mình bắt đầu cảm được cái người mà bán hàng ở thương hiệu Hermes họ muốn gì từ cái người khách hàng của họ. Tiếp theo nữa ấy, đấy là về cái vấn đề bill, cái giá trị của cái bill phải là bao nhiêu. Thì nói thật với các bạn rằng là không có ai, mình chưa thấy một ai đến thương hiệu Hermes cục một phát mua một cái túi giá 7.850 xong rồi đi về. Không có mọi người ạ. Mọi người phải mua thêm những cái xung quanh nữa. Bởi vì là chuyện bình thường, bạn phải mua thêm giày dép, rồi là khăn, rồi là quần áo gì đấy. Bởi vì sao? Bởi vì là người ta bán hàng mà, người ta bán hàng để người ta kinh doanh mà các bạn. Vậy thì khi mà người ta đã dành cho các bạn cái ưu ái để các bạn mua được cái túi này ấy, thì các bạn cũng phải trả lại cho các người ta một cái số tiền bill. Thường những người bán hàng người ta được phần trăm commission khi mà người ta bán được hàng mà mọi người. Cho nên là mọi người không thể nào mà đến mà chỉ mua mỗi một cái thứ này được. Đấy là điều chắc chắn. Vậy cho nên mỗi lần khi mà các bạn bắt đầu có ý định quyết định ra trận để tậu một chiếc túi Hermes thì hãy chuẩn bị cho mình một cái thẻ ngân hàng đầy đủ đạn dược. Và biết đâu vận may sẽ đến. Tiếp theo là về vấn đề ăn mặc. Rất nhiều người hỏi là thế đi mua túi Hermes phải mặc như nào? Thì nói thật với các bạn rằng là có nhiều người nói là ăn mặc rất là bình thường đến vẫn mua được túi Hermes. Thực ra các bạn ạ, mọi người có thể đối với mọi người là bình thường, nhưng mà mọi người quên mất một điều rằng là thương hiệu Hermes không phải là một thương hiệu thời trang trendy. Vậy cho nên là khi mà các bạn mặc bình thường ấy, tức là khi mà các bạn mặc casual, thương hiệu Hermes ấy là không phải là cái thương hiệu mà ăn mặc kiểu như là hoa hòe, hoa sói hay là kiểu thời trang trendy rồi thời thượng. No, họ là những cái thương hiệu mà người ta chú trọng đến cái chất liệu, cái đẳng cấp của cái thương hiệu của họ, những cái sản phẩm của họ. Vậy cho nên khi mà các bạn đến mua cái thương hiệu của Hermes ý, thì mình có một cái lời khuyên dành cho các bạn, đấy chính là hãy cho mình được một cái look khá là gọi là classy nhất có thể. Tức là sang trọng và chỉn chu, và cũng như là không quá lòe loẹt. Thì đấy là một trong những cái kinh nghiệm của mình có thể chia sẻ với các bạn. Thứ ba nữa là khi các bạn đi mua túi Hermes thì các bạn nên nhớ rằng là không phải chỉ mỗi thương hiệu Hermes đâu, mà khá nhiều các thương hiệu khác đều làm như thế. Thì đó là cái mà các bạn hãy cố gắng tạo cho mình một cái phong cách mà gần nhất đối với cả cái thương hiệu mà các bạn đến mua. Ví dụ như là các bạn đi mua đồ túi Dior mà các bạn muốn được treating well thì các bạn phải mặc đồ Dior từ đầu đến cuối, hay là mà các bạn ít nhất cũng phải mặc những cái style của Dior, đúng không? Cái phong cách của Dior, đúng không? Thì thương hiệu Hermes cũng thế. Nếu như mà các bạn có những cái sản phẩm mà các bạn đã mua trước đấy rồi của Hermes, thì cái ngày mà các bạn định đi mua để mà định kiểu như là vồ lấy một chiếc ấy, thì các bạn có thể là mặc nhiều đồ của Hermes, rồi là phụ kiện của Hermes nữa. Thì bởi vì đơn giản thôi, vì vô hình chung khi mà các bạn mặc những cái đồ đấy là các bạn có thể xua 100% là các bạn đang gần đến với cái đối tượng khách hàng của cái thương hiệu đấy rồi, đúng không? Thì đó là về cái cách ăn mặc. Và cuối cùng đấy là cái attitude khi mà các bạn đi mua cái túi Hermes. Đấy là các bạn phải là những người tự nhiên nhất, phải là những cái người mà relaxing. Các bạn phải là những cái người mà bản thân các bạn đang
thở mỗi ngày cái phong cách Hermes. Các bạn hiểu ý em mình không? Các bạn không phải gồng mình lên để nói với người ta rằng là tôi đang là khách hàng, đang là đối tượng khách hàng của Hermes đây, hãy tiếp đón tôi đi. Không. Khi các bạn là một ai đó rồi thì các bạn không phải cố tình thể hiện. Các bạn sẽ là cái người đấy nó toát lên trong từng cái phong cách, từ cái cách ăn nói, từ cái cử chỉ, từ cái ánh nhìn của các bạn ạ. Cho nên khi mà các bạn chuẩn bị sẵn cho mình một cái tâm thế, một cái kiến thức về thương hiệu Hermes cũng như là phong cách Hermes, rồi là tất cả những thứ đi xung quanh nó, cái lifestyle của Hermes, thì các bạn không cần phải làm gồng mình lên, và các bạn rất là đơn giản và chỉ nói rằng là tôi muốn cái túi như thế này như này, và các bạn phải nói rõ nhất có thể cho cái người bán hàng đấy hiểu cái mà bạn mong muốn là gì. Và biết đâu thì may mắn sẽ đến trong cái ngày hôm đấy các bạn ạ. Và đó là một số những cái chia sẻ của mình trong cái thời gian mà mình ấp ủ dinh một em túi Hermes tại store. Nếu như mà các bạn có những cái thông tin nào khác nữa thì các bạn hãy cùng comment ở phía bên dưới để cho chia sẻ cho nhiều người biết hơn. Biết đâu đó sau cái video này của mình thì lại có nhiều bạn có thể chạm được đến cái giấc mơ túi Hermes chẳng hạn. Mà nếu là như vậy thì hãy comment phía bên dưới cho mình biết nữa nhé. Còn cái video clip này thì mình xin phép được kết thúc tại đây vì nó khá là dài rồi. Và rất cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận giờ phút này. Đừng quên cho mình một thumbs up này, share này, like này, comment cho mình biết nữa nhá. Lời kêu gọi từ tận con tim là các bạn hãy đăng ký kênh của mình đi, hãy chia sẻ kênh của mình nhiều vào để cho mình còn có động lực làm những cái video clip sắp tới. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những cái video clip tiếp theo. Bisous bisous. Bisous tiếng Pháp là hôn gió nha mọi người. Bye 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 bye.